Chào tất cả anh em nhé. Hôm nay giới thiệu cho anh em một khẩu SL01. À quên, xin lỗi các anh em. Đây là khẩu VIP 1. Đấy, VIP 1. Anh em nhìn rất sướng và rất đã luôn. Đấy, một khẩu rất là to. Đây là cái khẩu VIP 1 này thì nó là phiên bản mới, là giá của nó là 1.550.000 đồng. Đấy, giá hiện tại bây giờ 1.550.000 đồng. Giá đó là chưa gồm laser anh em nhé. Cái laser này anh em nào cần thì gắn thêm. Mình khoán thì không tặng theo cái phụ kiện gì cả. Anh em thích thì mua thêm thôi. Đấy, cho nó dễ, vì đôi khi tặng cho lên xuống rất là khó. Anh em thích cái sản phẩm gì thì anh em cứ gọi điện trực tiếp đến các số điện thoại mình sẽ để trên góc này. Đấy, sẽ để trên góc này. Đấy, để cho anh em nào có nhu cầu cần. Khẩu này thì chúng ta dùng tay chúng ta ấn xuống đất như này. Đấy, vì lực của nó rất là nặng. Một khẩu này thì giá của nó là 1.550.000 đồng. Giá là bao ship anh em nhé. Đấy, anh em nào có bố kết thì cứ gọi điện trực tiếp cho thoải mái. Đây là khẩu VIP 1. Đấy, các bác mua, anh em mua thì cứ bảo tôi muốn mua cái khẩu VIP 1. Đấy, VIP 1 nhé. Bên mình sẽ hỗ trợ lắp ráp một phần thôi, và anh em tự lắp ráp những cái cánh này nhé. Những cánh này thì anh em tự lắp ráp. Đấy, video thì mình sẽ để một cái video hướng dẫn lắp ráp ở cái phần mô tả hoặc là cái phần bình luận. Thì các bác cứ vào đó là các bác ấn vào đó là các bác là ok, hoặc là các bác gọi trực tiếp vào video, gọi vào Zalo và số điện thoại này này, gọi vào Zalo, khác có người tư vấn cho các bác cách lắp ráp. Đấy. Đấy, lần đầu tiên lên sóng các bác nhé. Lần đầu tiên xin phép các bác là mình cho cái mặt mình lên sóng. Nên rất nhiều anh em cứ hỏi là không biết mặt mình như thế nào. Đây, quanh nhà đây. Đấy, khẩu này gọi là khẩu VIP 1. Đấy, mình cũng vừa mới test ở góc kia xong. Vì ở chỗ này đi test hàng rất là khó khăn anh em nhé, đi test là rất là khó, nên là tìm một cái chỗ test nó phải đảm bảo cho anh em thôi. Đấy, hàng thì đóng đi rất nhiều cho anh em đây. Đây là những cái khẩu cò cánh phượng. Đấy, anh em nào thích cò cánh phượng thì cứ liên hệ mình. Đấy. Đấy, ok chưa? Các bác nhìn thấy khẩu này đẹp không? Rất là đẹp nhé, chúng ta có thể để trong nhà trưng bày rất là đẹp luôn. Đấy, khẩu này gọi là khẩu VIP 1. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại anh em video lần sau. Anh em nào có nhu cầu cần đến tất cả những sản phẩm gì thì anh em cứ liên hệ trực tiếp đến các số điện thoại. Đây mình test cái khẩu SL01 nhé. Anh em lưu ý test một khẩu SL01. Đấy, để cho tất cả anh em xem và chơi. Cái khẩu này test rất sướng. Đây mình bắn ở cái hộp này. Đấy, xin mời tất cả anh em cùng xem nhé. Nói chung là cái laser này mình bắn ở đâu thì nó sẽ ở đấy. Đây, mình bắn bằng laser nha anh em nhé. Đấy, bắn một phát viên